500. Này là mấy ngày tuổi anh? Ao dèo. Cái này 10 ngày tuổi rồi. 10 days. 10 days. Yes. BL10. 10 days. Cái ao lâu nhất anh làm là mấy năm anh? Ao lâu nhất khoảng 4 năm. 4 năm là giờ vẫn còn hoạt động bình thường. Giống như những chỗ nào mình chùm hết là nó không bao giờ xét. Nuôi ao nổi á, dạ. Phí vận hành thì nó dễ dàng hơn, dạ. Nhưng mà chi phí nó mắc tiền hơn ao đất. Là bằng đầu tư ban đầu. Đúng rồi. Hiện tại thì Quỳnh Như đang đứng ở khu vực nuôi tôm theo mô hình kiểu mẫu CBF Combine của CB. Còn anh Hiểu là vừa là đại lý vừa là khách hàng của tại Phú Tân. Thì đây là khu vực gần sát biển, thì mình cùng sẽ tham quan farm của nuôi của anh nha. Thì nhìn ấn tượng là ban đầu là cực kỳ rất là chỉnh chu, gọn gàng, sạch sẽ. Thì bắt đầu mình sẽ đi về phía sau của farm ha. Thì lần này là farm Yến Thăng Hạnh đón tiếp những khách hàng ở Singapore và họ quan tâm về ao tròn nổi, và trực tiếp qua để mà thăm khảo sát mô hình nuôi thực tế như thế nào. Ở đây tổng thể farm của anh á, là có 5 ao tròn nổi, bao đó có gồm một cái ao tròn nhỏ là 500 m² dùng để dèo và 4 ao 1000 m² là để nuôi chính. Đi kèm song song á, thì anh còn sử dụng thêm là 5 ao lót bạc chìm là cũng để nuôi chính luôn. Và mình kéo lên phía trên chút xíu á, là những cái hệ thống mà cấp nước vào, xử lý nước, lắng lọc và sau đó là nước sẵn sàng để mà nuôi. Thì những cái ao mà có quạt nè, có hố là những ao nuôi chính nha. Còn những ao này là những ao chứa nước, dự trữ nước. Cách hay của anh đây là anh kéo cái đường nước từ sông và kéo lên tới trên hậu, sau đó mới đi xuống để mà tăng cái thời gian lắng lọc, xử lý nước để trong hơn và chất lượng nước sẽ ổn định hơn để mà anh nuôi. Small stream. 500. Này là mấy ngày tuổi anh? Ao dèo. Cái này 10 ngày tuổi rồi. 10 days. 10 days. Yes. BL10. 10 days. More. The gut all very full, very nice. Yeah. This is your SOC, oxygen. Oxygen. Yes. Oxy. Yes. Oxygen go to in the oxy. Is Farm X products also? Yes. Yeah. Có nghĩa là những cái ao nhỏ nuôi mật độ dèo á, thì là mật độ thả dèo là tới 1 triệu con. 1 triệu con. Nhưng mà tới nuôi qua giai đoạn lớn là từ khoảng 25 đến 30 ngày tuổi á, thì sẽ là 200 con. 200 con trên 1 m² mật độ nuôi. Và ống này á, là ống 27, ống nhỏ và được anh sử dụng là 3 năm rưỡi. Và bạc mấy gem nha, bạc 7 gem rưỡi quá. Bạc này 5 gem luôn em. 5 gem, bạc 5 gem. Bạc 5 gem. Bạc 5 gem thôi nhưng mà xài. Ủa bạc này là 3 năm rưỡi luôn hả anh? Đúng rồi em. Ôi. Bạc 3 năm rưỡi, khung sắt cũng 3 năm rưỡi. Xi măng. Xi măng. And yes, and ice, and water, wash. Go to water. So this is what type? Có nghĩa là cái ao này thì xả ra một này thôi. Anh xi phong mỗi ngày mấy lần anh? Lúc lớn thì xi phong ngày 4 lần. Cái guồng quạt mình sẽ bật khi nào để mà mình gom chất thải về? Đúng rồi em. Là Lúc nhỏ thì mình chỉ bật theo mỗi lần xi phong mình bật trước để gom chất thải thôi. Yes. Còn lúc lớn thì mình chạy xuyên suốt. This? Yes. Dạ, đúng rồi đó. This one? Một. This one? Có nghĩa là 2 ống. One high, one low là. This? Để mình đưa cao lên dễ hứng á, cái này dễ hứng xi phong thôi. Hứng sát. Yeah. Hứng cái vỏ tôm, hứng sát. This put higher. So this one lower. Okay, very good. Có nghĩa là khách chỗ anh dự sử dụng 2 ống. Một ống ở trên đó là sẽ xả những cái vỏ tôm chất thải và nó cao lên để mà có thể hứng lại những cái vỏ này. Đây cái lưới này là mình sẽ hứng lại và mình sẽ bóc tách cái phần vỏ ra một bên khô riêng. Còn cái ống dưới sẽ là xả cho khô nước. Tại vì cái ống cao thì nó đang cao so với cái mặt ao nên không thể xả hết nước, nhưng mà chỉ là để cao lên cho dễ hứng thôi. Nói chung là sẽ dễ hứng lại cái vỏ tôm, xác tôm, phân tôm cũng như là kiểm tra tôm coi bữa nay xi phong như thế nào. Đấy, còn ống ở dưới là sẽ xả khô nước cho cái ao. Đây nè, đây là những cái vỏ tôm nè. Đây là tôm giai đoạn tôm 10 ngày. Đây đang 10 ngày, đây là vỏ tôm nè, được xả ra lọc lại. Thì người ta sẽ coi là ta sẽ bóc cái này riêng ra. Còn dưới là hồ xả nước. Oxy thì khách sẽ là liên tục 24/24 luôn, không có ngưng lại, là giai đoạn dèo này là không hề ngưng. Quạt thì sẽ là bật sáng và chiều để mà gom chất thải lại. Hiện tại cũng không quạt nhiều nhưng mà oxy là liên tục. Cái ao lâu nhất anh làm là mấy năm anh?
ao lâu nhất khoảng 4 năm. 4 năm là giờ vẫn còn. Vẫn còn hoạt động bình thường. Tính ra thì xài cũng 10 năm được không anh? Bình thường nếu mà anh nói giống như bây giờ, trước đó mình bị lỗi nè, Dạ. chùm không hết. Dạ. Chứ nếu mà em từ đầu em chùm hết là anh em về em dở đi lên là chỗ nào nó cũng còn mới. Giống như những chỗ nào mình chùm hết là nó không bao giờ xét. Đó. À, nè trên này đâu có gì đâu. Nó đâu có xét đâu. Cái này nó có sơn. Trước anh có sơn. Ồ nè đâu có nè, còn nguyên luôn, cứng ngắc luôn, trời, cứng khừ luôn. Nên mà ao này là 3 trên 3 năm. ao này 3 năm rưỡi đó. Oh, for more 3 years. 3 years. Yes. Có nghĩa là cái này có cái thì anh bắt xuống, cái này anh không có dính. Không luôn, anh không có bắt cái gì hết. No. Bởi vì khi nó chạy nó lắc cái ao nè, lắc vậy. Để cho nó thả lỏng cho nó tự rúng. Còn nếu mình bắt xuống thì nó xeo nó nứt hết à. Hay ở anh cái là anh không có cố định cái trụ. Đúng rồi. Để cho có cái độ giãn nở, dao động, hoạt động nước. Nước nó chạy vô đây mà quạt nó đánh thì nó có nhịp. Nó sẽ có hoạt động. Nó nhịp. Nên hai việc hai thằng đó nó gợi nhau là nó không có bị gánh nhau, nó không nứt. Giống như là để không có dính gì hết, để nước nó tự nông ra luôn. Rồi nó nhịp nhẹ nhàng. Vậy, nhưng mà anh lại đầu tư cái phần là đổ cái trụ đà. Ở này là anh đổ đà bê tông luôn, có bê tông luôn, có cốt luôn. Có cốt luôn. Để nó cứng lại. 3 sắt 10 vậy đó. 3 cây sắt 10. 3 cây sắt 10 vậy nè. Begin Iran. Yes. Nói chung là mình nuôi ao nổi á, chi phí vận hành thì nó dễ dàng hơn. Dạ. Nhưng mà chi phí nó mắc tiền hơn ao đất. Là bằng đầu tư ban đầu. Đúng rồi. Nhưng mà nó vận hành là xả nước thôi này kia thì anh không có tốn bơm. Đúng rồi. Khi ao nổi thì vận hành nó nhẹ nhàng hơn. Còn cái ao đất chạy bạc thì vận hành nó tốn kém hơn, mất nhân công, mất thời gian nhiều hơn chút. Là cái tốn cái khâu mà xả nước vô ra đó ha. Đúng rồi. Là nó sẽ mất thời gian hơn. Nhưng mà có nghĩa là anh thì nó vận hành nó hơi chậm hơn so với ao khác. Nhưng mà đầu tư ban đầu thì khỏe hơn, giống như đào chảy ra là xong. Thì nó rẻ tiền hơn. Của anh này cũng dùng hố là hút lên hay là anh dùng hố? Đây anh cũng ra bên đó anh dùng hố đó, bên không giống ở đây thì anh cũng vẫn xả gì đó. Dạ. Anh vẫn xả anh mới bò. Ủa nhưng mà ở đây em thấy em đắp cao lên đúng không? Cao hơn. Đắp cao nó vẫn cao nè, em thấy nó vẫn cao hơn so với ao nọ. Anh xả gì đó chỗ đó có hố xi phong của anh đó. Dạ. Xả nước gì đó. Còn giống như hai ao này anh diện hố anh mới xả làm cái hố đó anh bơm ra. Dạ. Là vừa nuôi ao chìm vừa nuôi ao nổi, nhưng mà chỉ là giống như hiệu quả hiệu suất thì như nhau, mà chỉ là cái chi phí vận hành nó cao hơn. Nói chung mình đầu tư ban đầu nó nhiều tiền đó, thì khi vô vận hành thì nó dễ lại. Đầu tư ít tiền thì vô vận hành nó cực hơn chút. Rồi thì vừa rồi Quỳnh Như đã chia sẻ đến cả nhà mô hình nuôi tôm trên ao tròn nổi. Mọi người có bất kỳ thắc mắc hay là có câu hỏi về liên quan về mô hình nuôi hay cách oxy hay là những cái trang thiết bị mà kỹ thuật trong ao nuôi thế nào thì hãy vui lòng là gọi về số điện thoại 0899 199 700 hoặc là bình luận ngay bên dưới nhé. Quỳnh Như sẽ chia sẻ kỹ hơn ở những clip tiếp theo. Xin chào cả nhà, hẹn cả nhà ở những clip tiếp theo nhé.